Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm tiếp tục chia sẻ một món nướng rất là ngon, đó chính là bò nướng lá lốt. Thì cái cách pha thịt bò và ướp gia vị làm sao để cho mình nướng không có bị khô nè. Và nhà Diễm thường làm cái mắm nêm này ngon lắm luôn mà lại nhanh nữa. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm bò nướng lá lốt chấm mắm nêm với Diễm nha. Đầu tiên Diễm có 10g tỏi, mình đã lột vỏ. Nếu mà không có cân thì mình nhắm khoảng 2 cái tép tỏi to. Mình đập tỏi cho dập ha, rồi mình bằm cho thật là nhuyễn. Mình nên bằm nhuyễn tí xíu, tại vì mình ướp vào trong thịt á, nếu mà còn nguyên cái miếng tỏi to mình ăn trúng thì nó lại không có ngon. Rồi mình cho vào trong cái nồi. Tiếp theo Diễm có 10g hành tím, thì khoảng 3 củ hành tím nhỏ như vậy nè. Mình cũng cắt, sau đó mình bằm ra cho thiệt là nhuyễn nha. Rồi mình cũng cho hành bằm nhuyễn này vào trong tỏi. Một cái nguyên liệu để giúp cho cái bò nướng lá lốt nó tăng thêm cái mùi thơm, đó chính là sả. Diễm dùng 15g, mình nên dùng cái phần trắng cái đầu sả đó, và sả càng non thì nó ngon, tại vì sả già của mình ăn nó bị dai và cứng đó. Mình cũng bằm ra cho thiệt là nhuyễn nha. Rồi mình cho chung vào với tỏi và hành luôn. Diễm đâm vào đây 15g dầu ăn là 1 muỗng canh đầy á. Rồi bây giờ mình sẽ bắt cái nồi này lên bếp và mình phi cho nó thơm. Đây là một trong những cách giúp cho mình ướp thịt bò thơm. Thịt bò thì Diễm thấy mình ướp với hành tỏi phi đó, nó sẽ thơm hơn là mình ướp hành tỏi sống. Mình để lửa lớn nha, và mình phi khi mà mình thấy cái mùi hành tỏi sả nó vừa thơm là mình nhắc khỏi bếp. Mình phi nếu mà vàng quá thì tỏi nó dễ bị đắng. Nhắc khỏi bếp thì mình tiếp tục mình đảo sơ và mình để cho cái hỗn hợp này nó nguội. Bây giờ Diễm đi giới thiệu về thịt bò. Thịt bò thì mình mua thịt bò xay sẵn cho nó tiện nha. Ở đây Diễm có 2 cái hộp thịt bò này, Diễm mua ở trong cái siêu thị mini của Na Uy á. Cái hộp thịt này thì nó có 5% là mỡ. Nếu nói về chất lượng của thịt á, thì cái hộp thịt Carbonara này nó ngon hơn là cái thịt mà xay bình thường là cái hộp này. Mình thấy trên hộp thịt nó thường có ghi là không có muối và nước, mình mua nha, tại vì mình nêm gia vị cho nó đúng. Lượng mỡ là 14%. Dưới công thức này thì mình cần 300g thịt bò xay, Diễm sử dụng thịt bò 14% mỡ. Thịt bò dù mình dùng 14% mỡ nhưng mà mình nướng lên nó vẫn khô, vì vậy Diễm sẽ pha thêm 100g thịt heo xay, hoặc là mình cho 100g mỡ heo lại càng ngon hơn nữa nha. Và thêm một cái nguyên liệu giúp cho cái bò nướng lá lốt nó thiệt là thơm và nó giữ được độ ẩm, đó chính là cái sốt mayonnaise. Diễm dùng hiệu này, mình dùng hiệu nào cũng được. Sốt mayonnaise thì trong cái thành phần của nó có lòng đỏ trứng và dầu. Với cái công thức này mình cần 40g. Trứng và dầu sẽ làm cho thịt bò nó thơm và nó mềm hơn. Nếu mà mình không có sốt mayonnaise, mình có thể thay bằng một tí xíu lòng đỏ trứng với lại dầu ăn. Tiếp theo Diễm sẽ có 20g dầu hào, cách đo bằng muỗng thì Diễm ghi ở phần miêu tả video. 4g bột nêm gà hoặc là bột nêm bình thường đều được. Tiêu thì Diễm cho 1g. Và mình còn thêm một tí xíu vị ngọt Diễm cho thêm 5g mật ong nha. Nếu mà mình không có mật ong thì mình có thể nêm tí xíu đường. Rồi mình lấy cái hỗn hợp tỏi, sả, hành hồi nãy mình phi lên dưới dầu để nguội rồi đó, mình cho vào và mình trộn lên cho thật là đều nha. Nếu mà mình không có cuốn liền mình ăn sau khi trộn đều rồi mình bọc kín và mình để vào trong tủ lạnh. Còn nếu mà mình muốn cuốn liền thì mình để đây cho nó nghỉ 20 phút là mình có thể lấy lá lốt mình cuốn và mình nướng ăn. Thịt bò thì mình không cần phải ướp lâu cũng được. Trong thời gian này thì Diễm chuẩn bị cái que tre để Diễm xiên. Mình làm như vậy sẽ dễ dàng hơn. Mình ngâm khoảng 10 tới 12 cái nha. Mình ngâm vào trong nước lạnh khoảng 30 phút là mình có thể mang mình đi cuốn được. Một cái nguyên liệu chính thứ hai của món này đó chính là lá lốt. Dưới công thức hôm nay thì mình cần 2 cái bịch như vậy, mỗi bịch là 80g. Tại vì lá lốt cũng tùy cái lá nó to hay là nó nhỏ đó, vì vậy mình nên mua mình trừ hao tí xíu. Lá lốt này bây giờ mình cắt ra thành từng lá luôn, rồi mình mang mình đi rửa. Lá to lá nhỏ gì mình cũng lấy hết ha. Mình rửa bằng nước lạnh nha. Mình rửa hai mặt lá cho kỹ tí xíu, tại vì thường Diễm thấy cái mặt trơn này thì nó sạch nhưng mà cái mặt nhám này nó hơi dơ nè.
Sau khi rửa sạch xong á, thì mình để cho nó ráo nước, hoặc như Diễm dùng cái đồ vắt rau này nè. Rồi mình cứ bảo quản trong tủ lạnh cột kín lại, mình để được từ 2 cho tới 3 tuần luôn, nếu mà mình cuốn không có hết đó. Bây giờ mình đi pha mắm nêm. Thì mắm nêm á, nhà Diễm làm rất là đơn giản, và Diễm dùng cái chai mắm nêm pha sẵn này nè. Mình mua ở trong tiệm Việt, tiện lắm và ngon nữa. Trước khi khui cái nắp ra thì mình lắc lên cho đều ha. Mình cần là 200g thơm. Thơm á, thì mình sẽ bỏ cái cùi thơm đi. Nếu mà mình không có thơm tươi thì mình cũng có thể sử dụng thơm hộp nha. Thơm này á, mình cắt nhỏ, sau đó mình sẽ mang mình xay cho thật là nhuyễn. Diễm thì có lúc Diễm dùng thơm tươi, có lúc Diễm dùng thơm hộp, Diễm thấy cũng rất là ngon. Nếu mà mình không có máy xay á, thì mình cứ bằm cho thật là nhuyễn là được. Diễm thấy mình xay càng nhuyễn, cái nước chấm nó sệt lại, mình chấm nó ngon hơn. Dưới 200g thơm á, thì Diễm sử dụng khoảng 120ml cái mắm nêm pha sẵn. Nhà Diễm thường ăn á, là Diễm cứ pha nửa chai mắm nêm với lại một cái hộp thơm hộp, hoặc là 1/4 trái thơm đó. Mình cứ pha từ từ, mình nếm cho vừa khẩu vị của gia đình mình. Và để cho hấp dẫn hơn nữa, và mắm nêm rất là hợp với lại dưa leo ha. Diễm sẽ có khoảng 50g dưa leo như vậy, và mình cắt dưa leo thành từng cái lát mỏng. Sau đó mình sẽ cắt ra thành từng cái sợi nhỏ như vậy, rồi mình cho lên trên cái chén mắm nêm. Như vậy á, khi mà mình ăn á, trúng cái miếng dưa leo nó giòn giòn rất là ngon. Mình đi chuẩn bị tiếp phần mỡ hành để mình cho lên bò lá lốt. Thì Diễm có 20g hành lá. Cái hành lá này là của bên đây cho nên nó hơi to, vì vậy mình cắt nhỏ ra, rồi mình hãy cắt nhuyễn, thì lúc mà mình phi lên nó sẽ thơm hơn. Bắt một cái nồi lên bếp thì Diễm cho 50ml dầu ăn ha. Rồi mình lấy một miếng hành mình đã cắt nhỏ đó, mình cho vào trong dầu, rồi mình bật bếp lên. Như vậy thì mình dễ biết được dầu nó nóng để mình cho hành vào. Khi mình thấy 2 miếng hành nó sôi thì mình cho liền cái hành mình đã cắt. Và mình nêm thêm 1/5 muỗng cà phê muối. Đảo sơ một cái là mình nhắc khỏi bếp liền, mình đừng có làm lâu ha, thì hành nó dễ bị cháy. Thịt bò nếu mà mình để trong tủ lạnh thì mình nên lấy ra để ở nhiệt độ phòng 1 tiếng, rồi mình hãy mang đi nướng nha. Diễm có 5g lá lốt, mình lựa cái lá non, và cái lá nào nhỏ mà mình không cuốn được thì mình lấy, mình để mình cắt nhuyễn ra như vậy nè. Rồi mình trộn chung với phần thịt, thì cái bò nướng lá lốt nó sẽ thơm hơn nhiều. Cho phần lá lốt đã cắt nhỏ vào trong thịt bò, và bây giờ mình trộn cho lá lốt hòa đều vào trong phần thịt, là mình mang mình đi cuốn. Lá lốt hồi nãy mình đã rửa sạch và mình để ráo nước đó, nó sẽ có một cái mặt nhám và một cái mặt bóng. Thì cái mặt bóng này mình để ở dưới nha, tức là mình cuốn mình để mặt ngoài á. Rồi mình cho thịt vào ở một phần đầu của cái lá, rồi mình sẽ xếp hai bên lại như vậy đó. Mình túm hai cái đầu đó, mình dùng 2 cái ngón tay hai bên mình giữ lại. Diễm làm rất là chậm để cho mình dễ theo dõi, tại vì nếu mà mình không quen á, mình thấy mình cuốn rất là khó, nhưng mà đã quen với lại mình biết cái cách thì mình làm rất là dễ dàng đó. Mình cứ từ từ mình cuốn lại như vậy. Rồi mình thấy đây là cái mí nè, và mình xoay nó lại, rồi mình lấy cái que tre đó mình xiên sao cho que tre nó xiên ngang cái mí luôn nha, mà cái mí nó nằm ở cái phần này đó. Rồi mình mới cuốn thêm một cái cuốn bò nữa. Rồi mình cái mí này thì mình lại cho nó đối diện với cái mí kia. Như vậy thì khi mà mình nướng á, nó không có bung ra, và nhìn cái cuốn bò nó sẽ đẹp hơn. Và cái cuốn cuối cùng á, mình cho cái mí nó nằm ở bên trong. Thường một cái que tre nhỏ như vậy thì Diễm thấy mình cuốn 4 cuốn là vừa nhất. Dưới cái công thức này á, thì Diễm làm được 9 cái que như vậy, tức là 36 cuốn á. Và mình có cái dĩa nướng như Diễm á, thì mình cho bò lá lốt vào đây mình nướng. Diễm thấy nó nhanh vì nó tiện, tại vì lúc mà mình trở á, nó sẽ dễ dàng hơn. Tại vì bò này mình nướng mình nên trở đều tay, tránh cho bò nó bị khô và lá lốt nó cũng bị cháy đó. Rồi mình lấy dầu á, mình phết lên. Mình cũng có thể lấy cái dầu mà hồi nãy mình phi với hành á, mình cho thì nó lại càng thơm hơn. Mình phết đều hết hai mặt của lá lốt nha. Rồi mình mang mình nướng liền luôn. Mình nướng lửa than riu riu là ngon nhất. Hồi xưa mà nhà Diễm làm á, thì cái bò lá lốt này nè, bên trong á, cuốn thêm một lớp mỡ chày nữa, thì khi mà mình nướng xong á, cái bò nó không có bị khô, rất là thơm.
Và mình lưu ý là khoảng 30 tới 45 giây mình trở một lần, mình trở thật là đều thì cái lốt nó không bị cháy mà nó giữ được cái màu xanh, thịt nó lại chín đều. Nếu mà mình thấy cái lá lốt khô thì mình phết thêm tí xíu dầu. Và khi mình ấn vào, mình thấy cái cuốn bò nó cứng á, là nó đã chín. Mình đừng có nướng lâu quá thì nó bị khô. Nếu mà mình không có than á, thì mình có thể chiên trên bếp, Diễm thấy cũng rất là ngon, bò nó ẩm hơn nữa. Nhưng mà Diễm lưu ý là khi mà mình chiên như vậy thì nó văng dầu dữ lắm nha. Mình nên có cái miếng lưới mình che lại. Vậy là mình đã làm xong món bò cuốn lá lốt rồi. Khi mà ăn á, thì mình dọn lên và mình sẽ lấy cái phần mỡ hành hồi nãy mình làm á, mình cho lên trên những cái cuốn bò. Rồi mình có đậu phộng hoặc là mè rang vàng đó, mình rắc lên. Để Diễm quay gần một cuốn bò cho mình xem. Nhìn rất là mướt ha, không có bị khô. Và mình nướng đạt á, là thịt bò bên trong á, nó ẩm ra mà nó chín đều. Ăn kèm với bò lá lốt á, thì mình có xà lách, rau thơm và mình nên có thêm thơm cắt lát ha. Rồi mình có thêm bánh hỏi nữa. Dùng bánh hỏi thì Diễm thấy ngon hơn là bún. Cuốn xong rồi thì chấm với lại miếng mắm nêm, ngon lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được món bò nướng lá lốt thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.